Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi tạm biệt hai vị trưởng lão Lạc Vân Tông ở Vân Mộng Sơn, Hàn Lập nói là đi du lịch nhưng thực chất là thẳng tiến đến Nguyên Vũ Quốc, mục tiêu của hắn chính là Phó gia. Gia tộc này đã phản bội chính đạo, đầu quân cho Ma Diệm Tông trong đại kiếp trăm năm trước và giờ đây thế lực đang như mặt trời ban trưa. Nơi ở của Phó gia được bao bọc bởi độc vân tử trướng trận, người thường bước vào chắc chắn bất mạng. Gần đây, nơi này đột nhiên náo nhiệt hẳn lên, các tu sĩ ùn kéo đến. Hóa ra, lão tổ Phó gia sắp tổ chức lễ mừng thọ. Hàn Lập biết đây là cơ hội ngàn vàng để thực hiện lời hứa với Tân Như Âm. Hắn quyết định sẽ một lưới bắt hết toàn bộ gia tộc này khi chúng tập trung đông đủ, hòa vào dòng người náo nhiệt. Lúc này, Hàn Lập có mặt ở một quán ăn nhỏ. Nhìn thấy hắn tiến vào, hai tên sát nhân đoạt bảo khét tiếng nhất nơi này, được mệnh danh là Bành Dịch Song Hung bất ngờ lại gần lân la hỏi thăm gốc gác. Hàn Lập chỉ bình thản đáp, mình là một tán tu từ Việt Quốc đến đây tìm cơ duyên. Ngay sau khi hắn về phòng bên cạnh, gã lùn béo lập tức dùng cách âm phủ và bắt đầu bàn bạc với gã cao to. Thanh âm gã ta vang lên nói, tiểu tử kia chắc chắn không phải tán tu, nhìn phi kiếm và túi trữ vật của hắn xem, rõ ràng là đệ tử môn phái nào đó ra ngoài trải sự đời. Mấy ngày tới cứ tỏ ra thân thiết, chờ đến gần ngày mừng thọ của Phó lão tổ rồi xử lý hắn. Nói rồi, hai tên gia hỏa này cười phá lên, có điều bọn chúng không hề hay biết, tấm cách âm phủ rẻ tiền đó đối với Hàn Lập chẳng khác gì giấy vụn, mọi kế hoạch của chúng hắn đã nghe không sót một chữ. Khẽ nhấp một ngụm trà, sắc mặt Hàn Lập bình thản, hắn thầm nghĩ, các người đã chán sống thì không thể trách ta. Vài ngày sau, Bành Dịch Song Hung cuối cùng cũng hành động, chúng dụ Hàn Lập đến một ngọn núi hoang vắng, nói là có cảnh đẹp. Hàn Lập biết vở kịch sắp hạ màn, liền vui vẻ đi theo. Khi đến nơi, gã lùn béo vừa định ba hoa thì Hàn Lập đã chủ động lên tiếng trước. Cảnh sắc nơi này quả thực rất đẹp, nếu ở đây sát nhân lại hủy thi diệt tích, căn bản sẽ không có người nào quấy rầy, cũng lại càng sẽ không có ai phát hiện. Hai vị thấy sao? Sắc mặt Bành Dịch Song Hung đại biến, đúng lúc căng thẳng, một giọng nói trong trẻo như của bé gái vang lên từ hư không. Thật thú vị, không ngờ ngủ một chút lại chứng kiến có người ở nơi này đoạt bảo. Điều buồn cười nhất chính là hai gã tu sĩ trúc cơ kỳ lại có chủ ý đánh một gã tu sĩ nguyên anh kỳ, chẳng lẽ ta còn chưa tỉnh ngủ? Bành Dịch Song Hung nghe ba chữ nguyên anh kỳ xong thì mặt tái nhợt không chút huyết sắc. Gã cao to hoảng sợ, lập tức dùng kim độn phù xé trời bỏ chạy. Hàn Lập chỉ khinh khỉnh búng tay, một đạo phi kiếm bay ra, trong chớp mắt đã đuổi kịp kim quang. Một tiếng hét thảm vang lên, tên gia hỏa này lập tức bỏ mạng. Thấy thế, gã lùn béo sợ đến vỡ mật, vội vàng dập đầu, lắp bắp nói: "Tiền bối tha mạng, vãn bối có mắt không thấy Thái Sơn." Lúc này, Hàn Lập không quan tâm đến gã ta nữa mà tập trung vào kẻ bí ẩn kia. Không biết vì sao, trong nháy mắt nghe thanh âm của nữ đồng, hắn liền tự nhiên rùng mình. Nguyên Anh tại đan điền vẫn ngủ say, lại tự động tỉnh dậy, mặt đầy vẻ khẩn trương, phi thường sợ hãi. Càng kinh ngạc chính là, hắn mới dùng thần thức quét qua mỗi tấc trong phong viên 10 dặm, tuyệt đối không có người thứ tư tồn tại. Nhưng nữ đồng này bỗng nhiên lên tiếng, rõ ràng là ở xung quanh đây mới đúng. Lấy tu vi Nguyên Anh sơ kỳ cùng đại diện quyết gia tăng bây giờ của hắn, lại cũng không có cách phát hiện người này, chẳng lẽ công pháp người này thông huyền hay là có huyền cơ khác? Nghĩ đến đây, Hàn Lập dùng Minh Thanh Linh nhãn quét khắp xung quanh và phát hiện sự bất thường ở một cái cây nhỏ. Hắn quát lớn, buộc kẻ giấu mặt hiện hình. Từ cái cây, một tiểu nhân màu lục chỉ cao nửa thước, thân thể trần như nhộng hiện ra. Thấy vậy, Hàn Lập kinh ngạc thốt lên, ngươi là Yêu Anh? Tiểu nhân này cười hì hì, thân hình lóe lên một cái đã ở sau lưng tên gia hỏa kia, nó hồn nhiên nói: "Cho ta mượn viên tinh hồn của ngươi một lát nhé." Lời vừa dứt, tên mập chưa kịp cầu xin, Mộc Linh Anh đã hóa thành một luồng lục quang xuyên qua người gã, lôi ra một quả cầu sáng rồi nuốt chửng. Chứng kiến một màn này, Hàn Lập cũng không thể trấn định, hắn nghi vấn hỏi: "Ngươi rốt cuộc là người hay quỷ, dám trực tiếp cắn nuốt tinh hồn?" Thế nhưng bỏ ngoài tai câu hỏi của hắn, ngay khi tên tu sĩ kia ngã xuống, Mộc Linh Anh liếm môi, nhìn vào đan điền của Hàn Lập đầy thèm thuồng, thanh âm nó vang lên nói: "Đến bữa tiệc chính rồi, không biết nuốt Nguyên Anh của ngươi, ta có thể tiến cấp lên Nguyên Anh trung kỳ không nhỉ?" Ở phía đối diện, Hàn Lập giận dữ cười, hai tay vỗ vào nhau, một luồng điện hồ màu vàng kim lóe lên, Ích Tà Thần Lôi lập tức lao về phía đối thủ. Thế nhưng, tiểu nhân kia đứng yên chịu đòn mà không hề hấn gì, thậm chí còn cười nhạo, dùng Ích Tà Thần Lôi đối phó ta, thật là phí của trời. Nghe vậy, Hàn Lập không nao núng, hắn cười lạnh đáp: "Không cần đắc ý quá sớm, ngươi nếu thật nắm chắc có thể cắn nuốt Nguyên Anh của Hàn Mỗ, như thế nào nãy giờ chỉ nói lải nhải mà thôi. Nếu tại hạ đoán không sai, ngươi mặc dù có thể cắn nuốt linh hồn của tu sĩ, nhưng chỉ là đối với tu sĩ cấp thấp mà thôi. Nào muốn cắn nuốt tu sĩ Nguyên Anh, thuần túy là si tâm vọng tưởng. Có lẽ trước kia, ngươi thật sự có thể làm được việc này, nhưng bây giờ rõ ràng là tâm có thừa, mà lực thì không đủ, chỉ có thể ỷ vào hình thái yêu dị này. Hãy bớt sàm ngôn đi, trước tiên hãy thử xem phi kiếm của tại hạ." Nói rồi, Hàn Lập điều khiển hơn 10 thanh phi kiếm chém tới. Đến đây thì cũng hết tập 160 phàm nhân tu tiên. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.